Em cõng chữ từ miền xuôi về bản, băng rừng vượt ngàn dốc đá treo leo, mưa chan nắng gắt không sơn, sương răng heo hún đại ngàn nón cao. Em là cô giáo miền xuôi, lên hương cây chữ sáng ngời bản cao. Em gieo hạt giống cho đời, thanh xuân gửi lại bản làng yêu thương. Trang sách hồng mở khoảng trời mơ ước, cho em thơ vững bước ngày mai. Những nụ cười nở trên môi trẻ, sao ấm lòng xương giá bút ta. Anh em ta về cùng nhau ta quay quần nào, 1 2 3 4 5. Anh em ta về cùng nhau ta đao luyện nào, 5 4 3 2 1. Một ngậm chặt răng lưỡi, 2 không ngừng quên thân, 3 cùng nhau cõng sách, đưa sách lên buôn làng. 4 nhớ rằng chúng ta bôn bề anh em một nhà, 5 thắp văn hóa đọc đi muôn xa.